Hello and welcome to another video by Johnny. So in this video, we will do Unit 18, Outer Space. And this is the content in the book that I wrote, English Vocabulary V1. Chào mọi người, hôm nay mình sẽ cùng lớp của mình làm cái bài số 18, nói về chủ đề vũ trụ nha mọi người. Đây là một cái bài khá là quan trọng trong cái cuốn sách mà mình viết, đó chính là English Vocabulary V1, từ vựng Anh ngữ V1. Okay, so we will have more students coming later, but now let's do Unit 18, Outer Space. So first, let's look at here. What do we have here? So the word outer means outside, of course. We have the word outer and inner. So outside and inside. Nó chỉ là bên trong bên ngoài thôi. So outer space, không gian bên ngoài. What does it mean? It means vũ trụ. And remember, outer space does not have the D-A-N before that, okay? Because it's uncountable. Cái chữ vũ trụ không đếm được, mình sẽ không nói là cái vũ trụ, chiếc vũ trụ, con vũ trụ, nó không có mạo từ đằng trước. So we just say outer space, we don't say the outer space. Nha mọi người. We just say outer space. So we talk about the planets. Planet. About the planet, hành tinh. And we talk about space. Space, không gian. It can mean không gian. And we have the adjective is spatial. The adjective is spatial, thuộc về không gian. Các bạn phải cẩn thận cái từ này, đọc nghe rất là giống chữ special nha. Spatial and special is different. So be careful with this word. Spatial and special. Special and spatial are different words, okay? Hai từ khác nhau nha mọi người, cẩn thận. Be careful with those two. Spatial and special are different. Okay, so we have space and the planets, những hành tinh và không gian. Okay, we have planets. 1.1, look at the pictures below of our solar system. So, you know what the word solar means? Các bạn, do you know what solar means? Solar tức là thuộc về mặt trời. Belong to the sun. So, our solar system. Our solar system. Hệ mặt trời của chúng ta. So, look at the picture below of our solar system. Các bạn hãy nhìn vào cái hình bên dưới của hệ mặt trời của chúng ta. And the definitions to the right. Và những cái bên định nghĩa bên phải này. So, we have the planets here. Okay, Miss Mer, can you read this one? There are 9 planets in our... There are 9 planets. Planet, not, I'm swear. It's a weaker sound. I'm yếu hơn nha. Planet. There are 9 planets in our solar system. In ours. Sorry. There are 9 planets in our solar system. I have some problem with my air. Some echo. Say again. What's the problem? Okay. There are 9 planets in our solar system. System yes. Nước ngoài. System. System. In our solar system. In our solar system. Yes. We can still count Pluto. A dwarf planet. A dwarf planet. Not a picture. Dwarf. A dwarf planet. Lùn, nhỏ. A dwarf planet, not pictured. Mercury, Venus, Earth, and Mars. Mercury. Âm đầu. Mercury, Venus, Earth, and Mars from the Venus. Venus,
Earth and Mars from the inner planets. Form the inner planets and Jupiter, Saturn, Saturn, Uranus, or Uranus tiếng âm 2 chứ, sorry. Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, and Pluto. And Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, and Pluto. Form the outer planets. Okay, so có 9 hành tinh, có là DA nè, DA nè, có 9 hành tinh trong cái hệ mặt trời của chúng ta. Yes, chúng ta vẫn có thể tính vào luôn cái Pluto là sao Diêm Vương á, Pluto sao Diêm Vương á. A dwarf planet, nó là một hành tinh lùn, tức là hành tinh nhỏ. A dwarf planet. So a very small planet, một cái hành tinh lùn, tức là rất là nhỏ, mà nó không có trong cái hình này. Mercury, sao nó gọi là sao thủy, Mercury. Venus hay còn gọi là vệ nữ, từ bí tự tình yêu á. Venus is the symbol of love, of course, the symbol of love. So Venus sao kim, sao hôm, sao mai, nó là một thứ thôi. So Earth, trái đất. And Mars is of course sao hỏa. Form the inner planet, nó tạo ra 4 hành tinh, nó gọi tạo thành một cái gọi là the inner planet, những hành tinh vòng trong. Còn Jupiter, so we have Jupiter là sao mộc hay còn gọi là mộc tinh á, sao mộc. Saturn là sao thổ, thổ tinh hay sao thổ đó. Uranus. It's pronounced Uranus, I think. Uranus gọi là sao thiên vương hay gọi là thiên vương tinh đó. So this is Uranus, you can see here. And Neptune. Các bạn cẩn thận cái chữ T-U-N là không phải là tune nó như là tune, tại vì chữ U tiếng Anh là EU nha, cho là tune. So Neptune, not Neptune, no, Neptune. So be careful with this one. Neptune là sao Hải Vương hay còn là Hải Vương tinh á, vị thần biển á. So the king of the sea, Neptune. Pluto, and of course Pluto là sao Diêm Vương. So all of the Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, Pluto form the outer planets, những hành tinh ở vòng ngoài. So you need to listen to audio file 18A and complete the descriptions of the planets below. But before that, we need to look at common and important terms to learn. Trước khi mà chúng ta nghe thì chúng ta có một số cái khái niệm quan trọng, và khái niệm này là khái niệm chung luôn nha để học. So this is not something difficult. Miss Jane can read this one. Celestial body. Celestial. Celestial bodies. The objects we can see in the sky through the naked eye. Naked eye, through the naked eye. Through Celestial. the naked eye. Celestial means thuộc về bầu trời. So belonging to the sky. Celestial body người ta còn gọi là cái thể, thực thể trên bầu trời, tức là thiên thể. So basically celestial body or celestial bodies, nó gọi là những thiên thể, tức là những cái đồ trên bầu trời, những thứ trên bầu trời á. So celestial body are the objects we can see in the sky through the naked eye. Through the naked eye, thông qua con mắt trần, tức là không có kính để giúp đỡ, không có kính viễn vọng.
So the naked eye means the eye is not assisted or not helped with the help of a kind of lens or any telescope or something. We have the word tele là từ xa, cộng một chữ scope là nhắm, nhìn, ngắm, soi, ống nhắm. So we have the word telescope là viễn vọng, kính viễn vọng. So a telescope is something you use to see very far away objects. So thiên thể tức là những vật thể chúng ta có thể nhìn thấy trên bầu trời thông qua mắt trần, không có cần kiến viễn vọng gì hết. So star, Miss Jane. Star. A natural object. Star, a natural object in the sky at night that can shine on its own. Okay, its own, cẩn thận. Own, O-N, on its own, on its own. On its own, on its Nó own. vẫn nghe on sao đó. O-N mới đúng. Own, nó phải hiểu điệu xíu, điệu xíu. Own, on its own, on its own. On its own. O-N, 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 on its own, on its own. On its own. Phải tập cái này nha, mấy cái chữ own này nè, gặp rất nhiều luôn á trong tiếng Anh á. You need to practice own, you know. Oh. Alright, a natural object in the sky at night that can shine on its own. Ngôi sao là gì? Nó là một cái vật thể tự nhiên trên bầu trời ở ban đêm mà nó có thể tự tỏa sáng được. Can shine on its own. Có thể tự tỏa sáng được. Tức là nó không có phản chiếu ánh sáng của ai khác. So they do not reflect the light. They do not reflect the light from something else. Nó không có phản chiếu ánh sáng từ một cái gì đó khác cả. Nó là star. Ngôi sao phải tự tỏa sáng. So next one is comet. Comet. Comet, a celestial body made Comet. of dust. A celestial body. Nhấn âm 2 nha. A celestial body. A celestial body made of dust and ice that moves around the sun, and as it goes near the sun, It creates a beautiful vapor trail. Trail, y ngắn L nè, IO nè. Trail. A vapor trail that streams after it. It creates a beautiful. It creates a beautiful vapor trail. It creates a beautiful vapor trail that streams after it. The dust and gas of these vapor trails become meteor. The dust and gas of these vapor trails become meteors. Meteor. We have the word meteor. What is meteor? Meteor là thiên thạch. Thiên thạch tức là đá trên bầu trời á. Mấy hòn đá bầu trời là thiên thạch á. So basically, what is comet? Some comet là sao chổi. So it's a celestial body, một thiên thể được làm bằng bụi và đá. Ice, giống kiểu đá băng đá đó, mà nó di chuyển xung quanh mặt trời. Và khi mà cái sao chổi á, nó đến gần mặt trời, nó tạo một cái vapor trail. Nó là một cái vệt hơi nước. Vapor trail, một vệt hơi nước mà nó streams, nó giống như chạy một cái dòng suối đằng sau đó đó. Những cái vệt như thế này, like this one, you know, a vapor trail, like it stream like this. Nó như một cái dòng suối đằng sau rồi đó. Cái bụi và cái khí của những cái vapor trails, của những cái vệt hơi nước như thế này, nó trở thành gì? Nó trở thành thiên thạch. Meteor, mấy cái đá mà giống như là kiểu mà mấy cái hòn đá nhỏ mà nó bay bụi các bạn. Meteor. Okay, so basically meteor are small stones from comets, okay? Cái meteor nó là những cái mà từ cái sao chổi mà nó đốt cháy nó mới tạo thành cái meteor này, nó là những cái đá nhỏ. So small little stone on the sky, so meteor. Alright, Miss Mer, please. Meteor.
Meteors or shooting stars burn up as they approach the Earth's atmosphere, creating streaks of light in the sky. Streaks of light. Y kéo dài nha. Creating streaks of light in the sky. Creating streaks of light in the sky. Ok, meteor, thiên thạch nó là cái gì? Hay là thiên thạch hay còn gọi là sao băng á. Meteor or shooting stars, nó giống như là ngôi sao mà nó bị bắn xuống vậy đó. Sao băng thì nó đốt cháy khi mà chúng tiếp xúc với lại cái bầu khí quyển của trái đất. So we have the Earth's atmosphere. Remember, cái từ có re cuối đọc là âm đằng sau nè. So the re at the end is a small So atmosphere. Approach the Earth's atmosphere. Khi mà sao băng á, nó gần đến cái bầu khí của trái đất, nó sẽ tự động nó đốt cháy lên, tạo thành những cái vệt ánh sáng ở trên bầu trời. So streaks, y kéo dài các bạn. Streak. So streaks of light in the sky. Những vệt sáng trên bầu trời. Ok, planet. Planet, a large celestial body that moves around a star. Our star is the sun. Our star is the sun. Planets reflect the light from stars. Yes. Alright, planet, hành tinh, planet nha các bạn, phải planet đâu nha, planet. So we have the word planet, a planet. Well, check this one out, you will see. Planet, they say planet, nó là y kéo dài chứ, nó là y chứ. So it's e, planet. A-E-N. So, planet. A planet, một hành tinh. It's a large celestial body, là một cái thiên thể rất là to. That moves around a star, mà nó di chuyển xung quanh một ngôi sao. Nhớ nha, ngôi sao thì nó sẽ có những hành tinh di chuyển xung quanh nó. So, a star has a lot of planets moving around it, okay? Our star is the sun. Cái ngôi sao của chúng ta chính là mặt trời ở đây. And you see, why the sun is not capitalized? Tại sao cái chữ the sun này nó không có viết hoa, không có capitalized? Tại vì cái quy tắc nó như thế. So, chúng ta không viết hoa. The sun. We do not capitalize the sun, okay? Our star is the sun. Ngôi sao của cái hệ mặt trời chúng ta chính là cái mặt trời chứ còn gì nữa. Planets reflect the light from stars. Nhớ là những hành tinh thì nó phản chiếu ánh sáng từ những vì sao nha. So it means that planets that do not shine on their own. Tức là những hành tinh thì đương nhiên nó sẽ không tự tỏa sáng được rồi. Nó phải phản chiếu ánh sáng mới được nha. Ok, moon. Nó là kéo dài á. Moon. Round shaped. Moon. Nó không phải là kéo dài đâu nha. moon, Nó giống như kéo dài hơn á. moon. Một bên là kéo dài, một bên là kéo dài. So moon or moon, let's just say okay. Moon. Mặt trăng. Okay, moon, round shaped celestial body that orbits around a planet. Moon, round-shaped celestial body that orbits around a planet. A planet, due to its gravitational pull nha bà. Gravitational pull. Due to its gravitational pull, moons reflect the light from stars. Okay, so
Right, moon là mặt trăng thì sao? Mặt trăng nó là một cái thiên thể mà nó có hình dạng hình tròn mà nó orbits, động từ to orbit. So to orbit around something means xoay quanh một quỹ đạo, vòng quanh cái gì đó. So of course we have the word orbit. Orbit là quỹ đạo, tức là cái con đường mà nó đi á. So orbit means the road or the distance that it travels. The distance that something travels around another thing. Một cái khoảng cách mà cái gì đó nó di chuyển xung quanh một cái gì đó khác, nó chính là cái quỹ đạo của nó. So orbit. Một cái thiên thể có hình tròn mà nó orbits, nó di chuyển hình tròn xung quanh một cái hành tinh. Due to its gravitational pull. Gravity, you know the word gravity is trọng lực. Gravity is something that pulls you down. Cái gì đó mà nó kéo mình xuống, nó là trọng lực, gravity. So gravitational pull. Gravitational pull, lực kéo trọng lực. Do cái lực kéo trọng lực của những hành tinh thì nó mới bắt những cái vật thể mà như mặt trăng á, nó mới bay xung quanh một cái hành tinh như vậy. Những cái mặt trăng á, thì nó phản chiếu ánh sáng từ những ngôi sao. Tức là mặt trăng và planet, moon and planets, they do not shine on their own. They reflect light from stars. Tức là cả những cái mặt trăng, có nhiều mặt trăng lắm nha mọi người. Tức là mỗi một hành tinh vòng ngoài nhiều khi nó có mấy mặt trăng, mấy chục mặt trăng luôn á. So there can be many moons, not just our moon, okay? Không chỉ có cái mặt trăng của chúng ta đâu, nó còn nhiều mặt trăng lắm luôn á, xuyên suốt cái hành tinh này. Mà nói chung là mặt trăng và các hành tinh thì nó không tự tỏa sáng được, mà nó phải phản chiếu ánh sáng từ hành tinh khác, từ những cái ngôi sao mình mới nhìn thấy nó được. Alright, so these are common important terms to learn, okay? So let's look at this one. 1.1, we are still here at 1.1. So listen to audio file 18A and complete the descriptions of the planets below. Các bạn nghe cái audio file 18A và hoàn thành cái mô tả của những hành tinh bên dưới đi. So we have planets here: Mercury, Venus, we have Mars, Jupiter, Saturn, and not yet. It's just 5 planets. Nó chỉ nói về 5 hành tinh thôi. So we have physical feature. You remember what the word physique? Do you? Các bạn nhớ cái chữ physique không? Yes. Thể chất á. Yeah. Physique. Physique. Một cái từ mượn tiếng Pháp. Thể chất, thể lực, physique. So basically the adjective is physical, thuộc về vật lý hoặc là thuộc về thể chất. So we have the word physical feature here. What does it mean? Những tính chất vật lý, physical features, and unique characteristic. So we have the word unum is number 1 in Latin. Tiếng Latin unum, uno, unum số 1. So unique. Unique means có 1 không 2. Độc đáo. Có 1 không 2. Độc đáo. So unique characteristics. Characteristic. Characteristic. Unique characteristic. Những tính chất độc đáo của nó, tức là nó chỉ có mình nó có cái tính chất đó thôi. So unique characteristic means you cannot find that characteristic anywhere else. Alright, Mercury has the shortest something and the largest range of something of all the solar system planets. Sao Thủy nó có cái gì ngắn nhất và có cái phạm vi của cái gì đó bự nhất of all the solar system planets, của tất cả những cái hành tinh trong cái hệ mặt trời của chúng ta, của hệ mặt trời. Its surface,
chúng ta có từ surface. Cái này không phải là surface nữa nha mọi người. We pronounce like surface. Surface là bề mặt. Its surface. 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 Its surface. Its surface. Cái bề mặt của nó có nhiều cái gì? Its surface has many something. Similar to the moon, giống với cái mặt trăng của chúng ta. It has almost no atmosphere. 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 Nó gần như không có một cái bầu khí quyển nào luôn á. Ok, Venus, sao Kim. It's the brightest natural object in a night sky. Nó là cái vật thể tự nhiên mà brightest, sáng nhất luôn. So bright. Sáng. Sáng sủa. Chiếu sáng. Nó là cái vật thể tự nhiên mà sáng nhất trên bầu trời đêm luôn á. Nếu các bạn nhìn bầu trời thấy nào sáng nhất, nó chính là cái Venus thôi. Và nó rất là gần mặt trời nha. So you can see Venus is very near to the sun. So when you look at the sky at about sunset or down or sunset, lúc mặt trời mọc á, mặt trời mọc là dawn, mặt trời lặn là sunset. So at about dawn or sunset you can see the sun, and next to it is probably Venus. Gần với là mặt trời mà sẽ đụng cái Venus, tại Venus nó gần lắm, gần mặt trời lắm. Okay, it's the brightest natural object in the night sky after something. Nó là vật thể tự nhiên mà sáng nhất trên bầu trời đêm sau cái hành tinh gì đó, sau cái gì đó. Venus has no moon. Nó không có mặt trăng nào của nó riêng của nó luôn á. And has the hottest something of all the planets in the solar system. Và nó có cái gì nóng nhất trên tất cả các hành tinh trong hệ mặt trời. The sun rises in the west and sets in the east of this planet. Mặt trời mọc ở phía tây và nó lặn ở phía đông của hành tinh này. Nó ngược lại trái đất. So it's the opposite of the earth. So the sun rises and sets. Mặt trời mọc và lặn. Okay, Mars has a something reddish appearance. So khi chúng ta dùng một màu sắc cộng với chữ ish, nó sẽ tạo ra một tính từ mới, có nghĩa là có tính chất đó, có tính chất đó. The reddish appearance là nó hơi đỏ chứ không hoàn toàn đỏ. So reddish means it's not extremely red, it just has a color red somehow, red, you know. Greenish, hơi xanh. Reddish, hơi đỏ. Yellowish, hơi vàng. Nó hơi thôi, chứ nó không hoàn toàn là có cái màu đó. So ish, you know. So when we use reddish, yellowish, greenish, bluish, it means that it has that hue. It has that hue. Nó có cái màu sắc đó. But it doesn't exactly brightly like, you know, have that color. Nó không hoàn toàn là nó có cái màu đó luôn. Ví dụ như hơi đỏ, hơi xanh, hơi xanh lá cây, hơi màu vàng. It's like that. Number 6 has a something reddish appearance. Nó có một cái diện mạo hơi đỏ gì đó. Due to the presence of iron oxide on its surface. Iron oxide. Iron oxide. Iron oxide. Iron oxide. It's sắt oxide. Iron oxide on its surface. Có cái diện mạo mà it can be Fe2O3 as well. Sắt 3 oxide, nó có màu đỏ. So iron 3 oxide, it has a red color. So due to the presence of iron oxide on the surface, do sự hiện diện presence
Do sự hiện diện của sắt oxide, iron oxide trên cái bề mặt của nó có màu đỏ đỏ vậy. So Jupiter, sao Mộc nè, is the biggest planet in the solar system, là hành tinh bự nhất trong hệ mặt trời luôn. Jupiter is a something that lacks a solid surface. Jupiter là cái gì đó mà nó thiếu một cái bề mặt mà rắn chắc. A solid surface. Một bề mặt rắn chắc. Nó không có. Jupiter has a powerful something and massive storms in its atmosphere. Nó có một cái gì đó rất là mạnh mẽ và những cơn bão to khủng khiếp trong cái bầu khí quyển của nó. So massive storms. Những cơn bão to khủng khiếp luôn á trong bầu khí quyển của nó. So Saturn is a gas giant. So you know the word giant, right? I'm not talking about like, you know, giant the supermarket. Giant, giant là kẻ khổng lồ. It's the massive colossus. The colossus. Kẻ khổng lồ trong truyền thuyết, trong cái thần thoại Hy Lạp ngày xưa. So in Greek mythology, thần thoại Hy Lạp ngày xưa thì kẻ khổng lồ colossus. So there's a story in Greek colossus. In the Greek mythology, it's a big massive giant. Kẻ khổng lồ. It's a gas giant. Okay, Saturn là sao Thổ. Nó là một cái gas giant. A gas giant. Một tên khổng lồ bằng khí. Tức là nó không phải là bằng cái gì khác mà là bằng không khí ra. A gas giant with beautiful and prominent something. Với cái gì đó rất là đẹp và prominent. Prominence can means dễ dàng nhìn thấy. Hay là nổi tiếng vậy. Okay, let me check this word for a while. Prominent means a very well known and important. Được nhiều biết tới và quan trọng. So nổi danh, nổi tiếng hoặc là nó còn một nghĩa khác. Prominence means sticking out from the surface. Lồi ra. Hiện ra. It also means very noticeable, rất là dễ nhìn thấy hoặc là nổi tiếng và quan trọng. So it has a beautiful and prominent something. Nó có một cái gì đó rất đẹp và nổi tiếng luôn, hoặc là nó lồi ra rõ ràng hoặc thể hiện ra rõ ràng. Has a large number of moons and moonlets. So you know the word moon and moonlets. Moonlet is small moons, you know. Nó có một cái lượng lớn những cái mặt trăng và những mặt trăng siêu nhỏ của nó. Titan. Không phải là Titan nha. Titan. We call them Titan. Titan. It's Saturn's biggest moon. Cái mặt trăng bự nhất của cái sao Thổ, ta đặt tên là Titan. It's the only moon in the solar system to have something atmosphere. Là cái mặt trăng duy nhất trong hệ mặt trời mà nó có cái gì đó khí quyển. So you have to be able to fill in these places, okay? And then the same file 1.2. Cùng một cái file đó luôn thì chúng ta có 1.2 nè. So you have to listen again and complete the sentences below. Okay, you have 6 sentences. Nó có 6 câu tổng cộng. Yeah, 6 sentences. Mercury something around the sun takes 87.97 something days. The shortest of all the sun's planets. Cái gì đó của sao Thủy. Cái gì đó của sao Thủy xung quanh mặt trời nó tốn mất là 87.97 gì đó ngày. Cái ngắn nhất trong tất cả các hành tinh của mặt trời luôn. Number 2, having almost no something to retain something. Mercury has surface temperature. Surface
temperatures. Temperatures, 3 âm thôi. Temperature, chứ không phải là temperature đâu nha. Temperature. Temperature. Temperatures, surface temperatures. Nó gọi là những phạm vi nhiệt độ trên bề mặt của nó. Has a surface temperatures that vary more than on any other planet in the solar system. So we have the verb to vary. To vary, biến thiên, biến đổi. So it means to change. So you have a lot of words related. We have the word various, nhiều, so many something, various, biến đổi, biến thiên, various là nhiều. So varied, đa dạng. So these words are related, những cái từ nó liên quan. Okay, having all, okay. Nó gần như không có cái gì đó. To retain mean to keep. To retain, thá in, retain. To retain something, giữ lại cái gì đó. Nó gần như không có cái gì đó để giữ lại cái gì đó. Thì sao thủy nó có những phạm vi nhiệt độ trên bề mặt mà nó biến động, biến thiên, biến đổi nhiều hơn bất kỳ cái hành tinh nào khác trong hệ mặt trời. The solar system. Number 3. Okay, stop me if you don't understand something. Okay, các bạn nếu không hiểu gì thì cứ hỏi nha. Okay, especially Miss Jane as well. Đừng tắt mic nè mọi người. Don't turn off your microphone. Okay. Okay. Okay, Venus rotates something and can be on rare occasions visible to the naked eye. Cái sao kim á, nó rotates. So to rotate, to rotate, to rotate. Let me check the spelling. rotate, rotate, Nhấn âm nào cũng được. So you can pronounce it anyway. Rotate or rotate. To rotate là xoay xung quanh cái gì đó. To rotate around something. Cái sao kim nó xoay xung quanh cái gì đó. And can be on rare occasion, và có thể ở trên những cái dịp hiếm hoi. Rare occasions. Occasion. On rare occasions, những dịp hiếm hoi. Visible to the naked eye. So we know the word vision, right? Tầm nhìn. Vision, tầm nhìn. Nghĩa đen, nghĩa bóng liền. Nghĩa đen và nghĩa bóng luôn. Tầm nhìn. Tầm nhìn của mắt. Hoặc là vision, tầm nhìn theo kiểu một người nhìn nhận sự việc như nào á. So it can means both things, visions, both literally or mentally. Vision. Visible to the naked eye. Visible. Visible. Visible means you can see it. Có thể nhìn thấy được. Và bằng mắt trần. Không có kiến cung gì đó. Visible to the naked eye, something. Number 4. Mars is a something planet with a thin chữ thào thẻ lưỡi. Thin atmosphere with surface features reminiscent. So reminiscent. reminiscent, Reminiscence. reminiscent, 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 Reminiscent. Làm gợi nhớ. Reminiscence means like you cause people, you remind people about something. Mình làm cho người ta nhớ về cái gì đó, làm gợi nhớ, reminiscence. With surface temperature, reminiscence of the something craters of the moon. We have the word crater.
A crater is basically ổ voi, ổ gà ở trên trái đất á, ở trên mặt trăng á. And the valleys, và những cái valley and the valley valley kéo dài các bạn, thung lũng, giống những thung lũng. Desert, giống như thung lũng desert, hoang mạc hay sa mạc, và cái gì đó trên trái đất. And something ice cap of Earth. Ice cap, những tảng băng lớn trên trái đất. Sao Hỏa là cái hành tinh gì đó với một cái khí quyển rất là thin, rất là mỏng lét rồi, nó mỏng lắm. With surface features, với những cái tính chất, những cái thứ ở trên bề mặt, nó nhìn hao giống với lại những cái ổ gà, ổ voi gì đó trên mặt trăng, và những cái thung lũng, những cái hoang mạc, sa mạc, và cái gì đó, những tảng băng lớn trên trái đất. Number 5, Jupiter's magnetic field. So we have the word magnet. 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 I'm sure that magnet. Magnet là nam châm. So we have the adjective form is magnetic. It's magnetic. Liên quan tới nam châm. Hoặc là nó có nghĩa là từ tính. Nam châm là đương nhiên nó có từ tính rồi. So if you have a magnet, it has ability to attract. It has the ability to attract iron or iron containing objects. Nó có khả năng hút sắt hoặc là những cái thứ mà nó chứa sắt trong đó. Alright, so magnetic field. Magnetic field nó gọi là từ trường. Một cái trường, một cái không gian. Field is like you know, một cái không gian is a space. A magnetic field it's a space in which you can find you know, magnetic force. Một cái không gian từ trường tức là một cái nơi mà bên trong đó nó có từ tính. Mình có thể là bị hút vào cái gì đó. You can get attracted to something. Magnetic field. Jupiter's magnetic field has protected Earth and the other inner planets against something for billions of years. Cái từ trường của sao Mộc và nó đã bảo vệ trái đất và những cái hành tinh vòng trong khỏi cái gì đó cho hàng tỷ năm rồi. It has a distinctive appearance. So we have the word distinct. Distinct means it's similar to unique, right? Distinct. It's clearly noticeable that certainly exists. Rõ ràng nhận ra được, rất dễ nhận ra được. Rõ ràng nhận ra được. Certainly exist. Distinct means clearly separate and different. Khác biệt rõ ràng luôn. Khác biệt rõ với những cái khác. So distinct. Nó khác biệt rõ ràng với những cái khác. Distinct. So here, it has a distinctive appearance. A distinctive appearance. Một diện mạo, nó có một cái diện mạo mà rất là đặc biệt luôn á. Một diện mạo không giống ai cả. Và rất khác biệt. It has a very distinctive appearance due to massive something in its atmosphere. Do cái gì đó rất là to lớn trong cái bầu khí quyển của nó. Okay, number 6. Saturn's prominent ring system. Ring system, hệ thống vành đai của nó, của cái sao Thổ á, cái hệ thống vành đai nổi tiếng.
của cái sao Thổ này, which is composed of ice particle, mà được tạo thành bởi những cái tiểu thể bằng băng tuyết, những tiểu thể, tức là những cái đồ rất là nhỏ, những cái hòn đá rất là nhỏ. So very small stones, những tiểu thể băng tuyết. Very small ice stone, you know, những cái hòn đá rất là nhỏ luôn á. Thì nó tạo ra cái vành của nó, ring system is made of ice particle with a smaller amount of rocky something and dust, với một cái lượng bụi và cái gì đó là bằng đá mà nhỏ hơn. Okay, so let's listen. Okay, class, are you ready? Yes, I'm ready. Let's listen 3 times, nghe 3 lần nha mọi người. Okay, I need you to listen first to 90% first. Đầu tiên nghe 90% trước nha. Okay. This is 18, right? Yeah. Mercury is Okay, just a moment. Okay, got it. Mercury is the smallest planet in our solar system and is located closest to the Sun. Its journey around the Sun takes 87.97 Earth days, the shortest orbit of all the planets. Having almost no atmosphere to retain heat, Mercury's surface temperature varies more than on any other planet in our solar system. Its temperature range from -173 degrees Celsius at night to 427 degrees Celsius during the day across its equator. The planet has no known natural satellites. Mercury's surface is heavily cratered and similar in appearance to the Moon's. This suggests that it has been geologically inactive for billions of years. Venus is the second closest planet to the Sun. As the second brightest natural object that can be seen from Earth at night, after the Moon of course, Venus can sometimes even be seen in broad daylight. While the rest of the planets rotate counterclockwise, Venus and Uranus rotate clockwise. Scientists believe these two planets must have been thrown off their natural rotation by gigantic asteroids sometime during the past. This means that on Venus, the Sun rises in the west and sets in the east. Venus does not have any moons, a similarity it shares only with Mercury among all of the planets in our solar system. Even though Mercury is closer to the Sun, Venus has the hottest surface of any planet in the solar system, with a mean temperature of 464 degrees Celsius, even hotter than Mercury. Mars is the fourth planet from the Sun and the second smallest planet in the solar system, larger only than Mercury. Mars is a terrestrial planet with a thin atmosphere. Its surface looks like a mix between the craters of the Moon and the valleys, deserts and polar ice caps of Earth. Mars appears reddish in color due to the iron oxide on its surface. This makes Mars a distinctive red planet, easily recognizable among the astronomical bodies visible to the naked eye. Jupiter is a giant planet known as a gas giant. Its mass is over 2.5 times larger than all the other planets in the solar system combined. Jupiter's surface is composed of swirling gases around a solid core. It lacks a solid surface. Surrounding Jupiter is a faint planetary ring system and a very powerful magnetic field, which has protected Earth and the other inner planets against asteroids for billions of years. It has a distinctive appearance due to massive storms in its atmosphere. Saturn is also a gas giant. Its most famous feature is its prominent ring system, which is composed of mostly ice particles, with a smaller amount of rocky debris and dust. It has at least 82 moons and there are hundreds of moonlets in its rings. Saturn's largest moon, Titan, is the second largest in the solar system. Jupiter's moon Ganymede is just 2% larger, is even larger than the planet Mercury, although since it's made of gas it is less massive. Titan is the only moon in the solar system to have a substantial atmosphere including clouds, rain, rivers, lakes and seas. Mercury is the smallest planet in our solar
Mercury is the smallest planet in our solar system, and is located closest to the Sun. Its journey around the Sun takes 87.97 Earth days, the shortest orbit of all the planets. Having almost no atmosphere to retain heat, Mercury's surface temperature varies more than on any other planet in our solar system. Its temperature ranges from -173 degrees Celsius at night to 427 degrees Celsius during the day across its equator. The planet has no known natural satellites. Mercury's surface is heavily cratered and similar in appearance to the Moon's. This suggests that it has been geologically inactive for billions of years. Venus is the second closest planet to the Sun. As the second brightest natural object that can be seen from Earth at night, after the Moon of course, Venus can sometimes even be seen in broad daylight. While the rest of the planets rotate counterclockwise, Venus and Uranus rotate clockwise. Scientists believe these two planets must have been thrown off their natural rotation by gigantic asteroids sometime during the past. This means that on Venus, the Sun rises in the west and sets in the east. Venus does not have any moons, a similarity it shares only with Mercury among all of the planets in our solar system. Even though Mercury is closer to the Sun, Venus has the hottest surface of any planet in the solar system, with a mean temperature of 464 degrees Celsius, even hotter than Mercury. Mars is the fourth planet from the Sun and the second smallest planet in the solar system, larger only than Mercury. Mars is a terrestrial planet with a thin atmosphere. Its surface looks like a mix between the craters of the Moon and the valleys, deserts and polar ice caps of Earth. Mars appears reddish in color due to the iron oxide on its surface. This makes Mars a distinctive red planet, easily recognizable among the astronomical bodies visible to the naked eye. Jupiter is a giant planet known as a gas giant. Its mass is over 2.5 times larger than all the other planets in the solar system combined. Jupiter's surface is composed of swirling gases around a solid core. It lacks a solid surface. Surrounding Jupiter is a faint planetary ring system and a very powerful magnetic field, which has protected Earth and the other inner planets against asteroids for billions of years. It has a distinctive appearance due to massive storms in its atmosphere. Saturn is also a gas giant. Its most famous feature is its prominent ring system, which is composed of mostly ice particles, with a smaller amount of rocky debris and dust. It has at least 82 moons and there are hundreds of moonlets in its rings. Saturn's largest moon, Titan, is the second largest in the solar system. Jupiter's moon Ganymede is just 2% larger, is even larger than the planet Mercury, although since it's made of gas it is less massive. Titan is the only moon in the solar system to have a substantial atmosphere including clouds, rain, rivers, lakes and seas. Mercury Dạ, dạ, đúng rồi, dạ đúng rồi ạ. Dạ. and is located closest. Mercury is the smallest planet in our solar system, and is located closest to the Sun. Its journey around the Sun takes 87.97 Earth days, the shortest orbit of all the planets. Having almost no atmosphere to retain heat,
Mercury's surface temperature varies more than on any other planet in our solar system. Its temperature range from -173 degrees Celsius at night to 427 degrees Celsius during the day across its equator. The planet has no known natural satellites. Mercury's surface is heavily cratered and similar in appearance to the Moon's. This suggests that it has been geologically inactive for billions of years. Venus is the second closest planet to the Sun. As the second brightest natural object that can be seen from Earth at night, after the Moon of course, Venus can sometimes even be seen in broad daylight. While the rest of the planets rotate counterclockwise, Venus and Uranus rotate clockwise. Scientists believe these two planets must have been thrown off their natural rotation by gigantic asteroids sometime during the past. This means that on Venus, the Sun rises in the west and sets in the east. Venus does not have any moons, a similarity it shares only with Mercury among all of the planets in our solar system. Even though Mercury is closer to the Sun, Venus has the hottest surface of any planet in the solar system, with a mean temperature of 464 degrees Celsius, even hotter than Mercury. Mars is the fourth planet from the Sun and the second smallest planet in the solar system, larger only than Mercury. Mars is a terrestrial planet with a thin atmosphere. Its surface looks like a mix between the craters of the Moon and the valleys, deserts and polar ice caps of Earth. Mars appears reddish in color due to the iron oxide on its surface. This makes Mars a distinctive red planet, easily recognizable among the astronomical bodies visible to the naked eye. Jupiter is a giant planet known as a gas giant. Its mass is over 2.5 times larger than all the other planets in the solar system combined. Jupiter's surface is composed of swirling gases around a solid core. It lacks a solid surface. Surrounding Jupiter is a faint planetary ring system and a very powerful magnetic field, which has protected Earth and the other inner planets against asteroids for billions of years. It has a distinctive appearance due to massive storms in its atmosphere. Saturn is also a gas giant. Its most famous feature is its prominent ring system, which is composed of mostly ice particles, with a smaller amount of rocky debris and dust. It has at least 82 moons and there are hundreds of moonlets in its rings. Saturn's largest moon, Titan, is the second largest in the solar system. Jupiter's moon Ganymede is just 2% larger, is even larger than the planet Mercury, although since it's made of gas it is less massive. Titan is the only moon in the solar system to have a substantial atmosphere including clouds, rain, rivers, lakes and seas. Mercury is the Okay. Okay, so let's do this one now. Easy, right? Có khó mọi người? Is it that hard? It's quite hard for me. It's hard for you, right? Jane, how do you find it hard? Yeah, it's so hard for me too. It is hard because outer space is a very difficult topic. Cái chủ đề vũ trụ rất là khó với người Việt Nam mình đó. Yeah. Because most Vietnamese people don't even care about this one. So let's say Mercury has the shortest orbit. The shortest orbit and the largest range of temperatures of all the solar system's planets. Nó có cái quỹ đạo ngắn nhất luôn và cái phạm vi nhiệt độ bự nhất, phạm vi nhiệt độ to lớn nhất của tất cả những hành tinh trong hệ mặt trời. Its surface has many craters, có những cái ổ gà, ổ voi, cái hố, nhiều cái hố giống trên mặt trăng. It has almost no atmosphere, không có bầu khí quyển luôn, gần như không có bầu khí quyển luôn. Venus is the brightest natural object in the night sky after the moon. Nó là cái vật thể tự nhiên sáng nhất trên bầu trời đêm sau mặt trăng mà thôi. Venus has no moon, nó không có cái mặt trăng của riêng nó. And has the hottest surface of all the planets in the solar system. Và nó có cái bề mặt nóng nhất luôn trên tất cả các hành tinh trong hệ mặt trời luôn. And the sun rises in the west and sets in the east on this planet. Mặt trời thì nó mọc lên ở phía tây và nó lặn ở phía đông ở trong hành tinh này. So Mars has a number 6. It's
distinctive reddish appearance. Sao Hỏa nó có một cái diện mạo mà nó gọi là rất là đặc biệt, đặc sắc luôn, màu đỏ, do là cái sự hiện diện của sắt oxide, iron oxide trên cái bề mặt của nó. Jupiter is the biggest planet in the solar system, hành tinh bự nhất, to nhất trong hệ mặt trời. Jupiter is a gas giant. Nó là một tên khổng lồ bằng khí, tức là hành tinh khí khổng lồ. That lacks a solar surface, mà nó thiếu một cái bề mặt rắn, tức là chỉ là khí là chính. So it's only gas. Number 8. Jupiter has a powerful something magnetic field. Nó có một cái từ trường rất là mạnh. And massive storms in its atmosphere, và những cơn bão to đùng trên cái bầu khí quyển của nó. Saturn, a gas giant, một hành tinh khí to lớn, with beautiful and prominent rings. Nó có những cái vành đai rất là đẹp đẽ và nổi tiếng và dễ nhìn thấy. Has a large number of moons and moonlets. Có một lượng lớn những cái mặt trăng nhỏ của nó, hoặc là mặt trăng siêu nhỏ của nó. Titan, Saturn's biggest moon, is the only moon in the solar system to have a substantial atmosphere. So we have the word substance. Substance là chất, một cái chất nào đó. So the adjective to have substance. To have substance. Có chất lượng. To have substance, có chất lượng, một người có chất thật sự. It's like a person who have substance is someone who is trustworthy. Thứ nhất là trustworthy, đáng tin nè. Second is that they are talented, họ có thể có tài. Or to have substance, they care for their appearance. Họ chăm sóc cái diện mạo bên ngoài của họ. And they do have style, họ có phong cách riêng. This is to have substance, có chất lượng. So we have the word substantial. Substantial means significant, đáng kể. Significant or substantial. Cái mặt trăng bự nhất của sao Thổ, tức là Titan, nó là cái mặt trăng duy nhất trong hệ mặt trời mà nó có một cái bầu khí quyển đáng kể, a substantial atmosphere. Alright, so 1.2. Mercury's number 1 is Mercury orbits around the sun takes 87.97 Earth days, the shortest of all the sun's planets. Cái quỹ đạo của sao Thủy xung quanh mặt trời nó tốn khoảng 87.97 ngày trái đất. Cái mà nó ngắn nhất trong tất cả các hành tinh của mặt trời luôn. Number 2. Having almost no atmosphere. Atmosphere. R-E cuối nè. R-R-R nè. Atmosphere. To retain heat. Y kéo dài nè các bạn. Heat. Nhiệt độ. Nhiệt. Nó gần như không có bầu khí quyển luôn để mà nó giữ lại nhiệt. Mercury has surface temperatures that vary more than any other planet in the solar system. Sao Thủy nó có những cái phạm vi nhiệt độ trên bề mặt mà nó biến thiên hơn nhiều những hành tinh khác trên hệ mặt trời. Number 3. Venus rotates clockwise. Clockwise là theo chiều kim đồng hồ. Clock, you know the clock. Cái đồng hồ á. So clockwise là theo kim đồng hồ. So anti or anti-clockwise, ngược chiều kim đồng hồ. In broad daylight. In broad daylight là trong ánh sáng ban ngày
trong ánh sáng ban ngày rõ mồn một. Ánh sáng ban ngày rõ ràng luôn, rõ mồn một luôn. So having rotates clockwise and can be on rare occasions visible to the naked eyes in broad daylight. Sao Kim nó di chuyển theo chiều của đồng hồ clockwise và nó có thể ở những cái dịp mà hiếm hoi thì là nhìn thấy bằng mắt trần, naked eyes, ở trên ánh sáng ban ngày luôn, tức là ban ngày mình có thể nhìn thấy rõ sao Kim được luôn, là những cái dịp mà hiếm hoi có thể nhìn thấy được, không cần kiến gì nữa, kính viễn vọng không cần nữa. Number 4, Mars is a terrestrial. Terrestrial. The word terrestrial means có mặt đất. Terrain. You remember the word terrain, right? Terrain. Terrain. Look at the word terrain here. You remember this word terrain? Area of land when considering its natural features. Terrain là cái đất đá đó, nó có cái vị trí địa lý, nó có cái vị trí, cái vùng đất như thế nào. Terrain. So the word terrestrial is related to word terrain. Nó liên quan cái chữ mặt đất. Terrestrial Planets. Sao Hỏa nó là một cái hành tinh mà có đất, đá đàng hoàng. It's a terrestrial planet with a thin atmosphere, so it is a rocky planet. Hành tinh đá, rocky planet. Moment. A terrestrial planet. Một hành tinh có đất đá đàng hoàng với một cái bầu khí quyển rất là mỏng, with a thin atmosphere, with surface features reminiscent of the craters. So number 4, it's craters. Nó có sẵn luôn rồi. So it's reminiscent of the craters of the moon. Với những cái trên bề mặt của nó làm người ta gợi tưởng về những cái ổ voi, ổ gà trên mặt trăng. And the valleys, desert and polar ice cap of Earth. Polar là vùng cực á. Vùng cực của trái đất thì là we have the word polar. Phân cực hoặc là thuộc về vùng cực, tức là bắc cực hoặc nam cực á. So basically North Pole or South Pole. Polar. Okay, polar ice cap of Earth. Nó giống như là cái bề mặt của sao Hỏa, nó giống như là mấy thung lũng nè, sa mạc nè, và mấy cái tảng băng trôi ở vùng cực trên trái đất gì đó. Number 5. Jupiter's magnetic field, nhưng 2. Magnetic field has protected Earth and other inner planets against asteroids. Asteroid cũng là thiên thạch thôi. So basically asteroid is very similar to meteor. Nearly the same as meteor. Giống cái từ hồi nãy, meteor. Asteroid là thiên thạch. Asteroids. Against asteroids for billions of years. Cái từ trường của sao Mộc á, nó đã bảo vệ trái đất và những hành tinh vòng chống lại những cái thiên thạch cho hàng tỷ năm rồi. It has a distinctive appearance. Nó có một cái diện mạo, appear xuất hiện, appearance diện mạo. Nó có một cái diện mạo rất là có 102, distinctive appearance. Due to massive something in the atmosphere, due to massive storms, những cơn bão khổng lồ trên cái bề mặt của nó làm cho nó thể ra một cái hình dạng rất là có 102. Number 6. Saturn's Prominence ring system. Hệ thống vành đai mà nổi tiếng dễ dàng nhìn thấy của sao Thổ, which is composed of ice particles, mà nó bao gồm là những cái tiểu thể băng giá nhỏ, with a smaller amount of rocky debris.
Từ này đọc là debris. Không đọc chữ S nha. You do not pronounce like debris, no. You pronounce like debris. Mảnh vụn, mảnh vỡ. Of rocky debris and dust, với một cái lượng nhỏ của cái gọi là mảnh vụn bằng đá và bụi. Alright, so let's go to any question, class. Mấy bạn có câu hỏi gì không? Bạn kia bạn ra mất tiêu luôn rồi. Chắc khó quá chịu không nổi. Maybe this is hard that she left. Okay, anyway. Let's go to the audio file, okay? Now, outer space. Miss Mer, can you read this one? Mercury is the smallest planet in our solar system. Mercury is the smallest. Nhấn âm, cẩn thận, nhấn âm đầu. Mercury, first syllable. Mercury is the smallest planet in our solar system. System. And is located closest to the sun. Its journey around the sun takes 97 Around the days. Around the sun takes. Around the sun. Its journey around the sun. Its journey around the sun takes 97 Earth days. 87 point. Chấm. Point. 87 point. 97 Earth days. The shortest orbit of all the planets. The shortest orbit of all the planets. Having almost no atmosphere to retain heat. Having almost no atmosphere to retain heat. Atmosphere to retain heat. Heat, y kéo dài. E, to retain heat. To retain heat. Mercury's surface temperature varies. Mercury's surface temperature varies more than on any other planet in our solar system. In our solar system. System. Our solar system. Its temperature. Ba âm thôi. Temperature. Its temperature. Its temperature range from 173 minus dấu trừ from minus 173 degrees Celsius. Oh, moment. Trời ơi, tôi chỉ cần tôi đánh vô sai một cái nó bay đến đây luôn. I told you this one is terrible. Okay. Moment. There you go. Now this one. Okay. Minus 173 degrees Celsius. Minus 173 degrees Celsius. Độ C. Range from minus 173 degrees Celsius at night to 427 degrees Celsius during the day across its equator. So basically equator nó là cái xích đạo, đường xích đạo của nó. Okay, during the day across its equator. During the day across its equator. Okay. Equator. The planet has no known natural satellites.
The planet had no known natural satellite. Known. Known. N cuối nè. Known. Satellite. Natural satellites. Vệ tinh. Known natural satellite. Natural satellite nó gọi là vệ tinh tự nhiên á. And we have artificial satellite. Artificial satellite nó gọi là vệ tinh nhân tạo. Ví dụ vệ tinh nhân tạo, ví dụ mấy vệ tinh mà khí tượng thủy văn của chúng ta đều là vệ tinh tự nhân tạo hết. So all of the human-made satellites, environmental satellites are artificial satellites. So our moon is a natural satellite. Cái mặt trăng của chúng ta chính là một vệ tinh tự nhiên của hành tinh chúng ta đó. So the planet has no known natural satellites. Tiếp tiếp đi. Mercury's The planet. The planet had no known natural satellites. Mercury's surface. Hình như trong audio nghe họ đọc là surface nào? Surface, okay, surface, okay. Surface, sorry. Surface. Mercury's surface is heavily cratered. Heavily cratered and similar in appearance to the moon's. Similar in appearance to the moon's. This suggests that This suggests that it has been geologically đọc là cli hết mà. Geologically inactive for billions of years. Geologically inactive for billions of years. Okay, Mercury là hành tinh nhỏ nhất trong hệ mặt trời của chúng ta và it is located, tọa lạc. You remember the word location, right? It is located. Nó được tọa lạc. So remember the word location, right? Nó được tọa lạc gần nhất với mặt trời. Its journey around the sun, cái chuyến hành trình của nó xung quanh mặt trời tốn khoảng 87,997 ngày của trái đất, ngày của trên trái đất á. Và nó là cái quỹ đạo ngắn nhất, ngắn nhất trong tất cả các hành tinh. Having almost no atmosphere to retain heat, gần như không có bầu khí quyển để giữ lại nhiệt độ luôn. Cái nhiệt độ trên bề mặt của sao thủy nó biến thiên nhiều hơn bất kỳ hành tinh nào trong hệ mặt trời của chúng ta. Its temperature range, động từ to range, this is a verb to range, có phạm vi. To range, có phạm vi. Cái nhiệt độ của nó có phạm vi từ gì? Từ âm 173 độ C, tức là cực kỳ lạnh, extremely cold ở ban đêm, đến 427 độ C trong ngày, tức là siêu nóng luôn. Xuyên suốt cái equator là cái đường xích đạo của nó, của cái hành tinh đó. Hành tinh này không có natural satellite, nó không có vệ tinh tự nhiên luôn, tức là nó không hề có moon miết gì đó. There's no moon for Mercury. Bề mặt của sao thủy thì nó heavily cratered. You know, remember the word crater, right? Ổ voi, ổ gà, cái hố. Tức là cái bề mặt của cái hành tinh này á, nó rất là nhiều mấy cái hố, heavily craters. Nặng nề luôn á, tại vì nhiều thiên thạch nó bay chúng đó. Because a lot of asteroids hits the planet in the past. Và nó giống về diện mạo với lại những cái của mặt trăng á, mấy cái hố của mặt trăng. Điều này chỉ là một điều rằng nó đã là geologically, so the word geo means land, đất đá, đất á, geo. Logi là học nghiên cứu, logi means to study. Geologically inactive là nó đã gọi là bất động, nó không có di chuyển.
không có hoạt động về địa chất. Không có hoạt động về địa chất trong hàng tỷ năm luôn rồi. Alright, so Venus. Miss Jane? Miss it out. Sorry, Venus is the second closest planet. Hello, are you there? Chị nhắn tin là có việc bận. Okay, so just continue. Venus is the second closest planet. Please, can you read it? Venus is the second closest planet to the Sun. Closest. It's the closest planet to the Sun. Closest planet to the Sun as the second brightest natural object. As the second brightest natural object that can be seen from objects that can be seen from Earth at night. That can be seen from Earth at night. After the moon, of course, Venus can sometimes even be seen in broad daylight. In broad daylight. In broad daylight. In broad daylight. While the rest of the planet rotate counterclockwise. While the rest of the planets rotate counterclockwise, Venus and Uranus rotate clockwise. Venus and Uranus rotate clockwise. Uranus is Uranus âm đầu nha. Venus and Uranus rotate clockwise. Venus and Uranus rotate clockwise. Scientists believe these two planets must have been thrown off their natural rotation by gigantic asteroids. Have been thrown off their natural rotation by gigantic asteroids. Gigantic asteroid sometime during the past. This means that on Venus, the sun rises in the west and sets in the east. The sun rises in the west and sets in the east. The east nha. In the nha, chữ e nè. In the east. In the east. Venus does not have any moons. Venus does not have any moons. Similarity, những bà đó. Similarity. Similarity is shared. It shares only with Mercury. Only with Mercury among all the planets. Among all of the planets in our solar system. All of the planets in our solar system. Even though Mercury is closer to the Sun. Even though Mercury is closer to the Sun, Venus has no hottest surface of any planet in the solar system. In solar system, with a mean temperature of 464 degrees Celsius. Degrees Celsius, even hotter than Mercury. Okay, sao Kim hay sao Hôm hay sao Mai hay là Kim Tinh là một thứ thôi. Là cái hành tinh gần nhất thứ hai. Gần thứ hai. So basically we have the word the best, the second best and the third best. Hạng nhất, hạng nhì, hạng ba đó. Người giỏi nhất, người tốt nhất, người tốt nhì, người tốt thứ ba. Thì cái này cũng vậy. The second, the closest, the second closest, the third closest. Gần nhất, gần nhì, gần thứ ba. Venus là cái hành tinh gần thứ nhì đối với lại mặt trăng, ở bên mặt trời chứ. Như là cái vật thể tự nhiên mà sáng thứ nhì trên bầu trời, có thể nhìn thấy trái đất ở bầu trời ở ban đêm.
đương nhiên là sau mặt trăng rồi. Thì Venus có thể đôi khi được nhìn thấy ở trên cái gọi là ban ngày thanh thiên bạch nhật luôn, có broad daylight luôn. Trong khi phần đông còn lại những cái hành tinh khác nó rotate, nó chuyển động counterclockwise hoặc là anticlockwise. Counterclockwise nó gọi là ngược chiều cái đồng hồ. Let me check this word, counter or anti. Moment. Is it anti-clockwise? Yes, nó có thể là anti-clockwise hoặc là counter-clockwise được luôn nha các bạn. It can be counter-clockwise or anti-clockwise as well. So anti-clockwise. Moment. Nó không có dấu gạch ngang. Anyway. Trong khi những cái hành tinh còn lại á, nó di chuyển ngược chiều cái đồng hồ, thì sao Kim và sao Thiên Vương nó lại di chuyển thuận chiều cái đồng hồ. Những nhà khoa học tin rằng hai hành tinh này chắc chắn đã bị thrown out the natural rotation, chắc chắn nó bị ném ra, bị ném ra khỏi cái chuyển động tự nhiên của nó bởi những cái thiên thạch mà siêu bự, siêu khổng lồ một lúc nào đó trong quá khứ thì nó mới xảy ra cái chuyện như vậy. Điều này có nghĩa rằng ở trên sao Kim á, thì mặt trời á, mọc ở phía tây và lặn ở phía đông. Ok. Venus không có bất kỳ cái mặt trăng nào luôn, một cái sự similarity. So we have the word similar, right? Yes. Similar. And the noun form is similarity. Sự giống nhau, một cái sự giống nhau mà nó share, nó cùng chia sẻ với chỉ có sao Thủy thôi. Trên khắp tất cả các hành tinh trong hệ mặt trời chúng ta. Mặc dù sao Thủy thì nó gần mặt trời hơn, nhưng mà sao Kim nó lại có cái nhiệt độ, nó có cái bề mặt nóng nhất trong bất kỳ hành tinh nào trong hệ mặt trời. You remember the word mean, right? Danh từ mean đó. Mean là trung bình cộng. Trung bình, giá trị trung bình đó. Khi mà học thống kê thì mean là giá trị trung bình. So the mean is the middle value when you study statistics. The mean temperature, giá trị trung bình bình quân là 464 độ C. Nó còn nóng hơn cả trên Mercury luôn á. Alright, mặc dù sao Hỏa, nghe chữ hỏa tưởng lửa nhưng mà không, nó không hề nóng như vậy. So even though Mars has a fiery element, but it's not that hot. Now, Mars is the fourth planet from the Sun. Mars is the fourth planet from the Sun and the second smallest planet in the solar system. Larger only than Mercury. Larger only than Mercury. Mars is a terrestrial nhưng không hai. Terrestrial planet. Terrestrial planet with a terrestrial planet with a thin atmosphere. With a thin, thào thè lưỡi. Thin atmosphere. Its surface look like a mix between the craters of the moon. Its surface looks like a mix between the craters of the moon and the valleys, deserts, and polar ice caps of Earth. As the valleys, deserts, and polar ice cap of the Earth. Nhớ nha, trái đất nó không phải chiếc trái đất, con trái đất không có đờ ở đây. Remember, Earth does not have the before that. Mars appears reddish in color due to the iron oxide. Mars appears reddish in color due to the iron oxide on its surface. This makes Mars a distinctive red planet. This makes Mars a distinctive red planet. Easily recognizable. Nhưng không đầu, easily recognizable among the astronomical bodies. Easily recognizable among the astronomical bodies. Astronomical bodies visible to the naked eye. Ok, rất tốt. Sao Hỏa là cái hành tinh thứ tư
từ mặt trời. Và the second smallest planet là cái hành tinh mà nhỏ thứ nhì trong hệ mặt trời. Nó chỉ bự hơn có Mercury thôi, nó chỉ bự hơn có mỗi cái sao thủy thôi. Sao Hỏa là cái hành tinh có đất đá với một cái bầu khí quyển rất là mỏng dính luôn á, rất là mỏng. Cái bề mặt của nó nhìn như là một cái sự mix, một sự trộn lẫn giữa những cái hố ở trên mặt trăng và những cái thung lũng, những cái sa mạc và những cái tảng băng vùng cực ở trên trái đất vậy đó. Sao Hỏa có vẻ như là nó hơi đỏ đỏ về màu sắc do là cái lượng sắt oxit trong cái bề mặt của nó, trên bề mặt của nó. Điều này làm cho sao Hỏa có một cái nó làm sao Hỏa một cái hành tinh màu đỏ rất là đặc trưng. Easily recognizable. So you remember the word recognize, right? Yes. To recognize something or someone. Nhận ra ai đó hoặc cái gì đó. So recognizable. Recognizable. Dễ dàng nhận ra được. Có thể dễ dàng nhận ra được. Trên khắp những cái thiên thể trên bầu trời. So astronomy. Astro là bầu trời. So we have the word astronomy là thiên văn học. And astrology nó chính là tử vi phương Tây á. So astronomical bodies, những thiên thể trên bầu trời mà dễ dàng nhìn thấy với lại mắt trần, dễ dàng nhận ra được. Mình có thể nhìn bầu trời mình thấy được sao Hỏa nha. You can actually look at the sky and you can see Mars. Alright, Jupiter. It's a giant planet. Jupiter is a giant planet known as a gas giant. Known as a gas giant. Known as Known. known. O-N. Known. Known. O-N. Known as a gas giant. Bị dính cái vụ O-N này hoài luôn ha. Yeah. O-N. Known as a gas giant. Known as gas giant. Its mass is over 2.5 times larger. Its mass is over 2.5 times larger than other planets. Kéo dài. Then all the other planets in the solar system combined. Than all the other planets in solar system combined. Jupiter's surface is composed of swirling gases. Jupiter's surface is composed of swirling gases. Swirling gases around the solar core. Around the what? Around the what? A solid. Okay. Around a solid core. R-E là cuối nè. Core. Around a solid core. Core. It lacks a solid surface. It lacks a solid surface. Surrounding Jupiter is a faint planetary ring system. Surrounding Jupiter is a faint. It's a faint planetary ring system. Planetary ring system And a very powerful magnetic field. And a very powerful magnetic field. Magnetic field. Powerful magnetic field. Powerful magnetic field, which a powerful magnetic field, which has protected Earth and the other inner planets. Which has protected Earth and the other inner planets. Which has protected Earth and the other inner planets against asteroids for billions of years.
against asteroids. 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 For billions of years. For billions of years. It has a distinctive appearance. It has a distinctive appearance due to massive storms in its atmosphere. Due to massive storms in its atmosphere. Right. Jupiter là một cái hành tinh khổng lồ, giant planet, được biết đến như là gọi là gas giant, tên khổng lồ, hay còn gọi là hành tinh khổng lồ bằng khí á. Cái mass của nó, so we have the word mass, right? Khối lượng. And massive. Adjective massive means very very big, rất là to lớn. Khối lượng. Cái khối lượng của nó là nó hơn 2 lần rưỡi, to hơn 2 lần rưỡi so với tất cả các hành tinh khác luôn á, cộng lại trong hệ mặt trời luôn á, combine lại luôn á. Để biết được Jupiter nó nặng cỡ nào, Jupiter is extremely heavy. Cái bề mặt của Jupiter thì nó được bao gồm là swirling gases, những cái khí mà nó cứ bay vèo, swirling gases, xung quanh một cái lõi mà nó đặc, a solid core, một lõi đặc. It lacks a solid surface, nó thiếu một cái bề mặt mà nó rắn chắc. Tại hành tinh khí mà, it's a gas planet. Surrounding Jupiter, bao xung quanh Jupiter là một cái planetary ring system. Planetary is an adjective of planet, of course. Một cái hệ mà gọi là hệ vành đai. Hệ vành đai bao xung quanh hành tinh. Và một cái magnetic field, một cái từ trường rất là mạnh mà nó đã bảo vệ trái đất và những hành tinh vòng trong khỏi asteroid, khỏi thiên thạch cho hàng tỷ năm rồi, cho nên chúng ta nợ sao mọc rất nhiều nha. We actually owe Jupiter a lot because that planet protects us. Cái hành tinh đó nó bảo vệ chúng ta rất nhiều. Nó có một cái distinctive appearance, một cái diện mạo rất là có 102 do là những cơn bão to đùng, cơn bão khủng khiếp to lớn trong cái bầu khí quyển của nó. Alright. Saturn is also a gas giant. Saturn is also a gas giant. Its most famous feature is its prominent ring system. Prominent ring system, which is composed of mostly ice particles, with a smaller amount of rocky debris and dust. Rocky debris and dust. It has at least, at least 82 moons. It has at least 82 moons, and there are hundreds of moonlets in its rings. Moonlets in its rings. Saturn's largest moon, Titan is the second largest in the solar system. Is the second largest in the solar system. Jupiter's moon, Ganymede is just 2%. Ganymede is just 2% larger. Just 2% larger. Chu là không được rồi. Two. Thờ giống như thờ đó. Two is 2% larger. 2% phải chu đâu nhé. It's 2% larger. 2% larger is even larger than the planet Mercury. Larger than the planet Mercury. Although since it is made of gas. Since it's made of gas, it is less massive. Titan is the only moon in the solar system. Titan is the only moon in the solar system. In the
solar system to have a system nữa. system To have a substantial substantial atmosphere. To have a substantial atmosphere, including clouds, rain, rivers, lakes, and seas. Clouds, rain, rivers, lakes, and seas. Ok. Sao mộc Saturn nó cũng là một hành tinh khí khổng lồ luôn. Its famous feature, cái phẩm chất hay tính chất mà nổi tiếng nhất của nó là cái hệ thống vành đai mà nổi tiếng hoặc là dễ dàng nhìn thấy của nó. Mà nó bao gồm phần đông là những tiểu thể bằng băng giá hết, nó tức là những cái mảnh băng giá nhỏ. Phần đông là như vậy, nó tạo cái vành đai của sao Thổ với một cái lượng nhỏ hơn của những cái mảnh vỡ bằng đá và bụi. Nó có ít nhất là 82 cái mặt trăng và có hàng trăm những cái mặt trăng nhỏ nữa bên trong những cái vành, những cái ring của nó, những cái vành của nó. Mặt trăng bự nhất của sao Thổ tên là Titan, nó là cái mặt trăng mà bự thứ nhì ở trong hệ mặt trời đó các bạn. Tức là thứ nhất là ai? Chính là mặt trăng của chúng ta. So the largest moon in the solar system is of course our moon, the Earth's moon. Mặt trăng của trái đất á, là cái bự nhất. So the second largest is Titan. Cái mặt trăng mà nhỏ thứ nhì trong hệ mặt trời chính là Titan. Cái mặt trăng của Jupiter Ganymede á, thì nó chỉ có 2% bự hơn thôi. Nó còn bự hơn là cái hành tinh Mercury nữa. Mặc dù là từ khi mà nó được tạo thành bởi khí thì là nó không có massive đến như vậy, nó không có to lớn đến mức như vậy. Titan nó là cái moon duy nhất trong hệ mặt trời để nó có được một cái bầu khí quyển substantial, significant, substantial. Một bầu khí quyển đáng kể. Nó bao gồm gì? Những cái đám mây, có mưa, có những dòng sông, có hồ và có những cái biển ở trên Titan luôn. Alright, so any question? I have no questions. Are you sure? Alright, let's complete the table and underline the syllable with a stress on every word. Chúng ta hoàn thành cái bảng này và gạch dưới những cái âm tiết với cái âm nhấn ở từng từ nhé. So we have noun and adjective you have to put in there. Okay, let's do it. 1.3, we have a lot of things to go. A lot of things to go. But that's for tomorrow, cái này đến ngày mai. Okay, I have to try to cover as much as I can. Giờ ráng làm sao làm luôn cái 1.4 nha. Xong mình nghỉ. Alright, let's do 1.3 now. We have adjective is lunar. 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 It means belong to the moon. Thuộc về mặt trăng. So what's the noun? Of course, it's moon. Moon. Moon, yes. So sun is a noun. What is the adjective form? Solar. Exactly, thuộc về mặt trời, solar. So we have the word stellar. Stellar means amazing. Or it means belong to the stars. So, of course, the noun is stars. Stellar or star, you know, stellar. Like we say stellar result, một cái kết quả tuyệt diệu, kết quả và điểm cao quá, stellar result. It's a very high result. An amazing result. Stellar performance, một cái thành tích tuyệt diệu. But stellar also mean belong to the stars. Nó cũng có nghĩa là thuộc về các vì sao nữa. So atmosphere. Moment. Atmosphere is a noun. What is the adjective? Atmospheric. Thuộc về bầu khí quyển. Atmospheric. Atmospheric. So we have the word planet. Hành tinh thì là có tính từ là planetary. Adjective planetary.
thuộc về hành tinh. Easy, right? Now, we have two words. We have a word here, cosmic. Cosmic means belong to the cosmos, vũ trụ. Cosmos hay cosmic? Yeah, cosmic belong to cosmos. So of course, noun form is cosmos, vũ trụ. It's equal to the word universe here. Universe, vũ trụ. So we have the adjective is universal. Nhấn âm 3 nha. Universal, thuộc về vũ trụ. But universal also has another meaning. Universal, it means something that can be used or shared between everyone. Like for example, universal charger. Cái chữ universal còn một nghĩa khác, đó chính là một cái điều mà ai cũng có thể chia sẻ cùng một tính chất đó khắp nơi, hoặc là ai cũng có thể sử dụng nó, một cái tính chất gì đó mà nó giống nhau khắp của mọi người, nó gọi là universal. Ví dụ như universal charger là cái đồ để mà sạc pin, có thể dùng ở bất kỳ đất nước nào cũng có thể dùng cái đồ sạc pin đó được. Universal, we can say love is universal. Tình yêu là ở loài nào cũng có. Love is universal. Tình yêu ở giới nào cũng có. Love is universal. Có ở khắp nơi, hoặc có thể sử dụng và share, được chia sẻ với bất kỳ ai cũng được. Universal. Next word, galactic. So galaxy. Những âm đầu, galaxy. Moment. Galaxy. AE nè, galaxy. A galaxy là thiên hà hay là ngân hà, là một thứ thôi. It's the same thing. Galaxy. So the adjective is galactic. Galactic là thuộc về ngân hà hay là thiên hà. Galactic. Cái thiên hà, ngân hà là cái mà nó xoay trên vũ trụ các bạn. So basically galactic or galaxy. Next one, gravity. Gravity is a noun, trọng lực, lực hút. So adjective form is gravitational, thuộc về trọng lực. Alright, next one, terrestrial. Oh my god, just maybe it just go here. Yeah, just go here. Alright, cái nhấn âm nó nằm đây hết rồi. So the stress is all here. So terrestrial means it has a rock or land, có đất ở trên đó. So of course, Earth is a noun. Trái đất hoặc là đất đá. So terrestrial thuộc về đất đá. Terrestrial thuộc về trái đất. Belong to the earth. Okay, horizon. You remember what horizon is? Horizon là chân trời, cái đường chân trời á, đường chân trời hoặc là chân trời mới. Chúng ta vươn đến những chân trời mới. We reach another horizon, chân trời. So adjective is horizontal. Horizontal means đường ngang hay là chiều ngang, thuộc về chiều ngang.
thuộc về đường ngang, thuộc về chiều ngang. Horizontal. Horizon. Horizontal. Horizon. Horizontal. Horizontal and horizon. Now next one. Meteor. Meteor. Thiên thạch. So we have meteoric. Meteoric. Thuộc về thiên thạch. Okay, next one, orbit. So we have orbital. Thuộc về quỹ đạo. Okay, any question? Orbit, orbital. Okay, let's try to do 1.4. Okay, let's try to do 1.4. We end the lesson here. Okay, mình làm 1.4 đi. Xong mình có thể kết thúc ở đây. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.